cause, en tout cas en Europe, la plus fréquente, c'est la maladie de Huntington. Cái nguyên nhân di truyền mà nó thường gặp nhất của bướu giật đó là bệnh Huntington. Donc c'est une maladie génétique qui n'est pas exceptionnelle, qui est liée à une mutation au niveau du gène de l'huntingtin et qui est particulière parce que c'est une mutation qui correspond à une répétition anormale du nombre de triplés CAG au niveau de ce gène. Thì chúng ta sẽ thấy rằng nó sẽ liên quan đến cái gen Huntington này thì nó có cái sự lặp lại 3 lần của cái CAG trong cái gen Huntington này. Et donc, au-delà de 40 répétitions, eh bien, on est sûr de développer la maladie. Thế cái bộ ba này khi nó vẫn lặp đi lặp lại trên 40 lần thì chúng ta chắc chắn là bệnh nhân sẽ bị bệnh. Et entre 36 et 39 répétitions, la pénétrance est incomplète. Ça veut dire que peut-être on développera la maladie, peut-être on ne la développera pas. Thế giữa còn ngoài ra ấy, thì dưới 40 từ 36 đến 39 ấy, thì cái tính thấm của nó không hoàn toàn, tức là bệnh nhân có thể bị bệnh hoặc là bệnh nhân có thể không bị bệnh. Et en dessous de 35, c'est normal. Và dưới 35 thì bệnh nhân sẽ không bị bệnh. Ce qui caractérise cette maladie, c'est aussi le phénomène d'anticipation, c'est-à-dire que les maladies qui sont caractérisées par une répétition de triplés anormales, d'une génération à l'autre, le nombre de triplés peut augmenter. Thì cái đặc điểm trong cái bệnh Huntington này thì là có cái hiện tượng, nó gọi là hiện tượng nó như kiểu như nhấn mạnh thêm, tức là từ sau những cái thế hệ, càng thế hệ về sau thì cái bất thường lặp lại bộ ba này nó càng tăng lên. Et il y a une corrélation entre le nombre de triplés et la sévérité, notamment l'âge de début de la maladie. Thế thì càng những thế hệ sau mà nó tăng lên thì chúng ta thấy có một mối tương quan giữa cái số lượng bộ ba lặp lại này và cái độ nặng của bệnh và cái tuổi khởi phát của bệnh. Et comme il y a une augmentation de triplés de génération en génération, souvent la maladie débute plus tôt chez les enfants que chez les parents. Thế thì bởi vì chúng ta thấy là cái số lượng bộ ba mà lặp đi lặp lại nó tăng lên theo cái thế hệ về sau, cho nên rằng là cái thế hệ về sau khi nó sẽ bị vào cái đứa trẻ chứ không phải là những người lớn nữa, nó càng bị sớm hơn mà. Donc c'est une maladie. Thế có rõ không các bạn? Giải thích thế có rõ không? Chứ không je demandais si c'est clair. Pardon? Je demandais si je le dis s'il vous plaît. Donc, sur le plan clinique, l'âge de début est variable puisque l'âge de début dépend du nombre, est corrélé au nombre de triplés. Thì bạn thấy nó rất hay để nó giải thích cái lâm sàng của mình, bởi vì cái lâm sàng là tuổi khởi phát nó sẽ rất là đa dạng, bởi vì nó đa dạng thì nó phụ thuộc vào cái thế hệ nào và bao nhiêu cái số lượng, bao nhiêu cái bộ ba nó lặp lại, đúng không ạ? Dans la majorité des cas, néanmoins, la maladie débute après 40 ans. Nhưng mà thường ấy thì là bệnh nó khởi phát sau 40 tuổi. Mais elle peut débuter beaucoup plus tard, 60 ans, 70 Và ans. đôi khi có thể là rất là muộn, là 60, hơn 60 tuổi. Et il y a quelques cas où elle débute très tôt, par exemple autour de 20 ans. Moi, j'ai vu des patients qui développaient la maladie à 20 ans, même à 18 ans. Ça, c'est des formes très sévères. Và đôi khi chúng ta có thể bệnh nhân rất là sớm, 18, 20 tuổi. Donc dans cette maladie, il y a des signes moteurs, des troubles du comportement et une atteinte cognitive qui vont s'installer. Và trong cái bệnh này chúng ta có các dấu hiệu vận động này, dấu loạn hành vi này và sa sút nhận thức này, nó sẽ xuất hiện theo thời gian. Alors chez certains patients, ça peut commencer par l'atteinte cognitive, chez d'autres par les troubles du comportement et chez d'autres par les signes moteurs. Và về mặt lâm sàng ấy, thì nó có thể bắt đầu bằng sa sút nhận thức, có thể bắt đầu bằng rối loạn hành vi hoặc là bắt đầu bằng rối loạn vận động, nó rất là đa dạng. Alors les signes moteurs,
dans la majorité des cas, c'est l'apparition de mouvements choréiques qui au départ ne sont pas très gênants et qui, avec l'évolution de la maladie, peuvent devenir beaucoup plus gênants et parasiter les mouvements volontaires et faire que les patients vont perdre leur autonomie motrice. Ça c'est le plus fréquent. Corée, oui. Thế thì trong cái rối loạn vận động chúng ta lại nhấn mạnh một điều nữa, tức là cái bú giật nó sẽ là cái triệu chứng thường gặp nhất. Và mới đầu ấy thì là nó không gây tàn phế cho bệnh nhân đâu, nhưng mà dần dần nó tăng và nó lan tỏa thêm thì là bệnh nhân sẽ tàn phế vì cái bú giật. Parce qu'au fur et à mesure que la chorée évolue, elle va toucher l'ensemble elle peut être à l'origine de troubles de l'équilibre et de chute. Elle va être à l'origine d'une incapacité au niveau des membres supérieurs parce que ça parasite les mouvements volontaires. Et puis ça peut également atteindre les muscles de l'élocution, les muscles de la déglutition, et donc les patients vont devenir très dépendants. Thế thì khi cái bú giật này nó nặng lên, nó lan tỏa thêm thì bệnh nhân sẽ mất bị tàn phế. Bởi vì sao? Bởi vì là ở dưới chân thì không đi được, ở dưới tay thì không làm được những cử động mà cần thiết chủ động, ở trên mặt thì không nói không nuốt được. Donc ça c'est la chorée, mais il peut y avoir, et je vous l'ai montré hier, quelquefois des formes akinétiques chez les sujets jeunes en particulier, qui au début peuvent ressembler à un syndrome parkinsonien. Thì chúng ta nói là cái bú giật là thường xuyên nhất nhá, nhưng mà bên cạnh đó chúng ta có thể, và rất là những người trẻ thì chúng ta có thể có cái thể nó bất động và nó sẽ, cái này nó sẽ bị giống như một cái bệnh Parkinson. Et quelquefois, on peut voir d'autres mouvements anormaux en plus, une dystonie ou des tics, mais le gros, c'est souvent la chorée. Và chúng ta có thể có các cái rối loạn vận động khác, loạn trương lực cơ hoặc tích, nhưng mà chúng ta nhấn mạnh lại điều là bú giật là thường xuyên nhất. Alors, parallèlement ou avant ou après, va s'installer une atteinte cognitive qui est aussi un syndrome sous-corticofrontal. Và bên cạnh đó hoặc là trước đó hoặc là sau đó rối loạn nhận thức thì là nó cũng giống như các lần trước chúng ta nói là nó là cái rối loạn về dưới vỏ huy chán. Avec des troubles du jugement, des troubles de l'attention, des difficultés d'organisation. Khó khăn trong việc tổ chức này, khó khăn trong việc lý luận này, điều hành, đấy là những cái rối loạn dưới vỏ huy chán. Souvent une grande apathie. Bệnh nhân rất là thờ ơ, lãnh đạm. Et qui va évoluer progressivement vers un état démentiel. Và dần dần sẽ thành một cái xác suất trí tuệ nặng. Et il peut y avoir également des troubles du comportement ou des troubles psychiatriques. Và bệnh nhân đấy là trong cái rối loạn hành vi là có thể có cái rối loạn về tâm thần. Qui peuvent se limiter à un syndrome dépressif. Đôi khi nó có thể chỉ là trầm cảm thôi. Mais quelquefois, il y a des comportements psychotiques. Nhưng mà đôi khi cũng có những cái biểu hiện loạn thần. Des TOC, des troubles obsessionnels compulsifs. Et quelquefois, ça peut amener les patients à ce qu'on appelle des comportements médico-légaux, qui sont liés à la fois à des troubles du comportement et peut-être à une atteinte cognitive. Des patients qui se mettent à voler ou qui font des choses qui sont interdites par la loi, parce qu'il y a une désinhibition, parce qu'il y a des éléments psychotiques, et qui se retrouvent en prison à cause de leurs troubles du comportement liés à la maladie. Và bệnh nhân có thể có rối loạn hành vi đi đến cái xâm phạm pháp luật. Cái xâm phạm pháp luật này nó có thể do các triệu chứng loạn thần hoặc là do cái rối loạn về huy chán, tức là bệnh nhân mất ức chế. Thì bệnh nhân có thể ví dụ như là ăn trộm chẳng hạn và bị giam vào nhà tù. Alors, je vous ai déjà montré hier ce patient, qui est un patient qui a une maladie de Huntington. Donc, vous voyez ces mouvements choréiques. Bệnh nhân này Huntington và chúng ta nhìn thấy bệnh nhân có bú giật. Vous avez arrêté avec des dialyses parce que vous étiez un petit peu déprimé, c'est ça? Mais là, ça va mieux. Et là, c'est une autre patiente aussi. Bệnh nhân khác ở bệnh nhân nữ ở dưới. On peut la main droite. Vous allez chez vous. Voilà, bon, vous avez vu un peu les mouvements choréiques. Ça, c'est un patient qui est un petit peu plus évolué. La vie, non, ça ne marche pas, d'accord, c'est pas grave.
Et ça, c'est la patiente que je vous avais montrée hier. Ça ne marche pas non plus, mais qui avait ce syndrome parkinsonien, mais je vous ai déjà montré la vidéo hier. Cái video này chúng ta xem hôm qua là bệnh nhân có kèm theo triệu chứng Parkinson. Alors, quand on examine ces patients, à côté des mouvements choréiques, voire des éléments parkinsoniens, très souvent, il y a des troubles de l'oculomotricité. Thế thì khi chúng ta khám bệnh nhân thì ngoài những chuyện là muốn giật thì có thể có kèm theo những cái dấu hiệu Parkinson, thì chúng ta phải đặc biệt là chú ý những cái dấu hiệu về bệnh nhãn. Avec donc un ralentissement des saccades ou des difficultés d'initiation des saccades. Và thế là trong cái dấu hiệu bệnh nhãn nó có thể có cái chậm các cử động mắt nhanh hoặc là khó khởi hành các cử động mắt nhanh. Et les patients ont du mal, à faire les mouvements qu'on leur demande, les saccades, et notamment on leur demande de tourner la tête, de tourner les yeux vers la droite ou vers la gauche, et ils n'arrivent pas à le faire sans bouger toute la tête, par exemple. Ví dụ như chúng ta thử phát hiện cái triệu chứng này như thế nào, chúng ta bảo bệnh nhân là nhìn rất là nhanh sang bên phải, nhìn vào mắt thôi không được cử động đầu thì bệnh nhân rất là khó làm và thường là phải quay đầu kèm theo để mới nhìn được, chứ còn tự mắt quay thì là khó. Donc il faut retenir, c'est que souvent il y a des anomalies, donc il n'y a pas de diplopie, il n'y a pas de paralysie oculomotrice, mais les patients ont du mal lors de l'examen oculomoteur. Đấy, tức là cái này nó trong cái hội chứng Huntington là bệnh nhân rất là khó cử động mắt nhanh, thì nó khác với cả những cái việc trên tiến triển là không có nhiệt gì hết nhá, nhưng cái này là chỉ liên quan đến cử động mắt nhanh thôi. Alors ils ont aussi une impersistance motrice qu'on peut mettre en évidence. Par exemple, on demande aux patients de tirer la langue et de garder la langue dehors pendant quelques secondes, et souvent ils n'arrivent pas à faire cette épreuve. Ngoài ra thì có cái triệu chứng gọi là mất kiên trì vận động, chúng ta thử bằng cách là bảo bệnh nhân thè lưỡi ra và để lưỡi ra ngoài lâu thì bệnh nhân thường không làm được và lại thụt lưỡi vào. Là je lui demande de tirer la langue et de la garder dehors. Bệnh nhân này. Et elle n'arrive pas à la laisser, à la maintenir dehors. C'est l'impersistance motrice. Đấy, bệnh nhân là có triệu chứng mất kiên trì vận động, không đưa lưỡi ra ngoài được lâu. Donc il peut y avoir au cours de l'évolution des crises épileptiques et rarement des signes pyramidaux où c'est révélé. Có thể có các cơn động kinh và hiếm hơn nữa là các dấu hiệu khác là tiểu não. Alors il y a des échelles d'évaluation motrice qui vont tester tout ça, mais bon, je ne rentre peut-être pas dans les détails. Các bạn có thể sử dụng thang điểm vận động để đánh giá. Et la maladie, elle évolue en plusieurs stades. Donc le stade préclinique, c'est quand les patients n'ont pas encore de signes de la maladie. Puis il y a des signes cliniques débutants où le patient est encore autonome. Puis il y a un début de dépendance. Et puis il y a un état de dépendance totale avec souvent des patients grabataires qui ont des mouvements anormaux, qui sont déments et qui ont perdu toute autonomie. Đấy, các bạn thấy các giai đoạn tiến triển, các bạn thể đọc trên slide giai đoạn tiền lâm sàng và các giai đoạn lâm sàng nó nặng dần theo thời gian. Et donc tout ça, à partir du moment où la maladie, les premiers signes apparaissent, disons que tout ça, ça dépend des patients, mais le stade de dépendance, c'est entre 15 et 20 ans après que les premiers signes de la maladie soient apparus. Thế bắt đầu kể từ khi mà có triệu chứng lâm sàng đầu tiên ấy, thì sẽ khoảng 15 năm sau thì là vẫn. Alors, il n'y a pas vraiment d'examen complémentaire à réaliser. Bien entendu, il faut faire le diagnostic génétique pour affirmer le diagnostic. Enfin, en tout cas, nous, on a la chance de pouvoir le faire. Et alors, l'IRM cérébral peut montrer une atrophie du striatum, comme je vous l'ai montré hier sur une diapositive. Thì cái xét nghiệm cận lâm sàng thì nó không có nhiều lắm và đôi khi chúng ta cũng không làm được. Ví dụ như chẩn đoán di truyền thì bên Pháp nó làm được, cộng hưởng từ thì không phải lúc nào tìm thấy, nhưng chúng ta có thể tìm thấy cái teo thể vân. Le traitement, pour l'instant, il n'y a que des traitements symptomatiques.
Donc s'il y a des mouvements anormaux, on peut essayer les neuroleptiques, donc la tétrabenazine, vous ne l'avez pas, ou des benzodiazépines. Đấy, cái điều trị thì nó cũng không có nhiều, nhưng mà ở Việt Nam chúng ta có thể thử cái benzodiazepine là cái chúng ta có, vì cái này chúng ta không có. S'il y a des troubles du comportement ou des troubles psychiatriques, si c'est une dépression, on va mettre des antidépresseurs. Si c'est des éléments psychotiques ou des troubles du comportement, on va donner des neuroleptiques. Nếu như bệnh có trầm cảm thì đương nhiên chúng ta có thể điều trị thuốc chống trầm cảm, hoặc là nếu mà có rối loạn tác phong hành vi chúng ta có thể dùng các thuốc an thần. Et puis il y a la prise en charge physiothérapie, orthophonique, je ne suis pas sûre que vous puissiez faire ici, et donc une prise en charge générale pour améliorer le confort du patient. Et donc, comme c'est une maladie de transmission autosomique dominante, à pénétrance complète, c'est très important de faire un conseil génétique. Các bạn biết rằng là đây là một cái bệnh di truyền. C'est-à-dire d'expliquer aux patients que s'ils ont des enfants, il y a 50% de risque pour que les enfants soient atteints de la même maladie. Cái bệnh này là bệnh di truyền trộn, nhiễm sắc thể thường, và cái tính thấm của nó là hoàn toàn, cho nên là bắt buộc phải có một cái lời khuyên di truyền. Chúng ta giải thích cho bệnh nhân là nếu mà có con thì là cái nguy cơ là 50% là có thể có bị bệnh này. Alors comme c'est une maladie qui est quand même très invalidante, en France, on a la possibilité de faire ce qu'on appelle le diagnostic présymptomatique. C'est-à-dire que si on fait le diagnostic chez un sujet qui a déjà des enfants, ou qui a déjà des enfants, quand ces enfants seront adultes, s'ils veulent savoir s'ils sont porteurs de l'anomalie génétique, on peut faire un diagnostic présymptomatique avant qu'ils ne développent la maladie. Thế thì đây là cái bệnh rất là tàn phế, cho nên là bên Pháp có khả năng là chẩn đoán trước cái giai đoạn tiền triệu chứng. Tức là cái người bị bệnh nhá, chúng ta đã có đẻ con rồi, cái đứa con đấy khi đến tuổi trưởng thành là nó có quyền được biết là nó có mang cái gen bị bệnh không, thì lúc đấy là gọi là chẩn đoán tiền triệu chứng. Et pour ces gens-là, ça peut être important de faire un diagnostic présymptomatique parce que, bon, ça ne changera rien pour eux, mais s'ils veulent avoir des enfants, peut-être ils vont se dire, je ne veux pas transmettre la maladie, donc si je suis porteur du gène, je préfère ne pas avoir d'enfants. Thế thì cái mục đích chúng ta làm cái chẩn đoán tiền triệu chứng để làm gì? Với cái người con mà xét nghiệm là bị mang gen bệnh, chúng ta không thể làm gì thay đổi được nữa, nhưng mà chúng ta có thể khuyên là cái người đấy là không nên có con nữa, và người đấy có thể quyết định là mình không sinh con, vì nếu mà sinh con thì là có nguy cơ tiếp. Mais s'ils sont porteurs de l'anomalie et qu'ils veulent quand même avoir des enfants, ils ont le droit, bien sûr. Donc on peut faire un diagnostic prénatal par une amniosynthèse, ou bien on peut proposer de faire une fécondation in vitro en sélectionnant, entre guillemets, des gamètes qui ne sont pas porteurs de la mutation. Thì trong trường hợp là bệnh nhân tự quyết định là tôi muốn có con, thì đấy là cái quyền con người, người ta vẫn có thể có con, nhưng mà lúc đấy chúng ta sẽ làm một cái xét nghiệm tiền trong gọi là bào thai, hoặc là chúng ta có thể làm một cách tự nhiên nhân tạo và chúng ta loại bỏ cái nhiễm sắc thể đa gen. Vậy. Alors on essaye actuellement, il y a beaucoup de recherches pour des traitements neuroprotecteurs, notamment des médicaments qui agiraient au niveau de la protéine HTT ou au niveau du gène où il y a la mutation anormale, mais pour l'instant, les essais sont négatifs. Và chúng ta biết là trong nghiên cứu người ta rất là cố gắng để tìm được cái điều trị đích đánh vào protein hoặc là đánh vào cái gen bệnh, nhưng mà họ bây giờ là hiện tại là vẫn còn thất bại. Donc il y a d'autres causes de chorée héréditaire, de transmission autosomique dominante. Các bạn thấy là chúng ta đã
đã vừa làm cái bệnh là nguyên nhân di truyền thường gặp nhất rồi ạ của cái bệnh này, và ngoài cái này ra thì là chúng ta có những nguyên nhân di truyền khác. Alors, bon, la plus fréquente, c'est la maladie de Huntington. Il y a une autre maladie qui est proche de la maladie de Huntington, mais c'est le même phénotype, mais ce n'est pas le même gène. C'est la juntophilie 3, plutôt chez les Noirs américains, donc je ne pense pas qu'il y en ait au Vietnam. Thế thì ngoài cái Huntington mà chúng ta nói thì có cái Huntington nó gọi là 2, thì nó về bệnh cảm lâm sàng thì nó giống hệt, nhưng mà về gen thì nó khác nhau, và dùng gặp ở người Mỹ da đen chứ không châu Âu thì tôi nghĩ là người Việt Nam, người châu Á mình cũng không có. Et il y a d'autres maladies qui sont classées habituellement parmi les ataxies héréditaires, mais qui peuvent se compliquer également de chorée, voire d'éléments de troubles cognitifs, qui sont la DRPLA, c'est-à-dire la dégénérescence rubro-pallidoluysienne, ou bien une ataxie spinocérébelleuse de type 17, de type 3, de type 2, au cours desquels on peut rencontrer un tableau qui peut évoquer une maladie de Huntington. Thì các bạn thấy là những cái bệnh này những cái bệnh mà trên bảng này là thường là những cái bệnh di truyền này, nó thường là hay có những cái hội chứng thất điều, và là những cái bệnh mà trong quá trình tiến triển của nó có thể xảy ra cái triệu chứng múa giận, thì có thể là ví dụ như cái bệnh ở trên này thì dịch ra là thoái hóa nhân đỏ thể huyết, và cái thất điều tùy điều não các bạn biết rồi. Vous regarderez sur le polycopier, c'est des maladies effectivement assez rares. Voilà. Alors il y a d'autres chorées héréditaires, mais qui sont d'évolution moins dramatique que la maladie de Huntington. Có những cái múa giật mà di truyền chỗ khác mà cái tiến triển của nó ít xấu hơn là trong bệnh Huntington. Donc il y a les chorées paroxystiques kinésigéniques que je vous ai déjà montré tout à l'heure, qui sont améliorées par la carbamazépine. Ví dụ như trường hợp múa giật kích phát do vận động của chúng nó rồi thì chúng ta điều trị carbamazepine là có hiệu quả. Il y a un syndrome qu'on appelle la chorée héréditaire bénigne. Và có những hội chứng múa giật di truyền nhưng mà nó lại rất là lành tính. Ou le brain lung thyroid syndrome, parce qu'il peut y avoir des complications pulmonaires et des anomalies de la thyroïde. Hội chứng não phổi tuyến giáp vì là nó có ảnh hưởng của cả ba cái cơ quan đó. Donc qui est lié à une mutation d'un gène qu'on appelle le gène TTF. Và liên quan đến cái đột biến của cái gen. Et là c'est TTF1. J'ai tout vérifié. Donc ça c'est là c'est une petite fille qui a une chorée, et ça c'est son père qui a également une chorée. Et en fait, dans ces chorées héréditaires bénignes, la chorée souvent débute dans l'enfance, mais s'améliore avec l'âge. Thế thì trong cái hội chứng não giáp phổi này, ví dụ như đây là một cái cô bé bố bị, và ông bố cũng bị, thì thường là nó bị ở khi lúc mà còn trẻ con, sau khi mà lớn dần lên thì nó đỡ dần. Et ça s'appelle brain lung thyroïde parce que dans l'enfance, et notamment dans la petite enfance, ces enfants peuvent avoir également des infections pulmonaires récurrentes et parfois une hypothyroïdie congénitale. Và ba cơ quan bị thì là não rồi này, phổi thì hay bị nhiễm trùng làm viêm ruột và tuyến giáp thì thường có suy giáp. Alors, on dit chorée héréditaire bénigne, mais quelquefois le tableau est un petit peu plus sévère. Donc ça, c'est une patiente qui a cette maladie. Alors, elle n'a pas que des mouvements choréiques, elle a aussi quelques myoclonies, à mon avis, vous voyez. Et elle a ça depuis l'enfance. Elle a un petit retard mental aussi. Chúng ta nói là lành tính, nhưng mà đôi khi có những bệnh nhân nó bị nặng lên, ví dụ như bệnh nhân này có giật cơ, có muốn giật nhưng lại có một chút giật cơ, và có một cái chậm phát triển tâm thần một chút.
et elle a eu un enfant qui a aussi des mouvements anormaux, choréiques, et qui, au début, dans la première année, a été hospitalisée plusieurs fois en pédiatrie pour des problèmes pulmonaires infectieux, enfin des problèmes pulmonaires récurrents. Và sinh con, cái đứa con đấy trong vòng cái năm đầu tiên là bị nhiễm trùng phổi liên tục. Donc vous voyez, le tableau peut un peu déborder, c'est pas que la Corée, puisqu'il y a aussi un peu de dystonie, là, vous voyez, la dystonie này có kèm theo một cái đoạn chương lục nữa, cho nên là để tóm lại nói là chúng nó nói lành tính, nhưng có một số bệnh nhân cũng có hội chứng này mà cái triệu chứng nó lan tỏa hơn. Donc ça, je vous montre pas, je l'ai déjà fait tout à l'heure, hein, c'est les chorées paroxystiques. Et maintenant, un petit mot sur les chorées génétiques de transmission autosomique récessive. Cái này có vài lời về các nguyên di truyền, nhưng mà lần này là di truyền lặng, rất thể thường. Alors là, il y a une maladie qu'on appelle la chorée acanthocytose, donc qui est celle qui est peut-être la plus caractéristique, mais on peut rencontrer également une chorée dans un certain nombre de maladies qui sont classées plutôt parmi les ataxies, notamment l'ataxie télangiectasie ou l'ataxie avec apraxie oculomotrice, AOA 1 et 2, donc qui sont plutôt classées parmi les ataxies, parce qu'au cours de l'évolution, il va y avoir une ataxie, mais qui peuvent être révélées par des mouvements choréiques. Thế thì trong cái di truyền lặng thất thường này chúng ta có thủng dân hồng cầu hồng hai là nó thường gặp nhất. Sau đó thì là một cái nhóm bệnh thuộc về nhóm bệnh thất điều di truyền lặng, thì là trong quá trình phát triển của bệnh có thể có triệu chứng bố giận, nhưng bố giận cũng có thể là những cái biểu hiện đầu tiên của bệnh. Et bien sûr, il y a la maladie de Wilson, qu'il faut toujours éliminer également. Bệnh Wilson là đương nhiên là chúng ta phải tìm. Et le PCAN, que je vous ai montré hier dans les syndromes parkinsoniens rares, et avec le signe de l'œil de tigre, et qui peut aussi se révéler par une chorée, une dystonie, d'autres mouvements anormaux. Cái bệnh PK này hôm qua chúng ta nói có cái dấu hiệu mắt cọp đấy, thì là nó có thể có cái múa giật đoạn sinh lực và dấu hiệu Parkinson. Donc la maladie de Wilson, donc je n'insiste pas. Et ça, c'est la chorée acanthocytose. Donc c'est đây là bệnh nhân có cái bệnh thần kinh hồng cầu lai đây. C'est la chorée acanthocytose, c'est ça. Hay thường gặp nhất trong cái di truyền lặng đây. Donc c'est le premier patient que je vous avais montré tout à l'heure. Donc il peut y avoir chorée, plus ou moins dystonie. Souvent il y a des dyskinésies faciales, des petits mouvements anormaux de la face, avec des automutilations. Les gens ils se mordent les lèvres ou ils se mordent la langue à cause de ces mouvements anormaux du visage. Đấy, bệnh nhân có múa giật này, loạn trương lực cơ và rất là hay có cái hoạt động mặt, và có cái tự gây thương tích là khi mà bệnh nhân làm cái vận động đấy, ta hay cắn vào lưỡi vào mồm của mình. Il peut y avoir une épilepsie dans 40% des cas. Là có kèm động kinh. Il y a souvent une polyneuropathie avec une abolition des réflexes ostéotendineux. Rất hay có bệnh lý thần kinh ngoại biên với mất phản xạ âm xương. Des troubles psychiatriques avec une dépression, rối loạn tâm thần với une anxiété, với trầm cảm và lo âu. Et puis il peut y avoir une altération cognitive qui s'installe. Và cái sa sút trí tuệ, các bạn thấy trên mồm bệnh nhân. Donc voilà, ça c'est la chorée acanthocytose, et on l'appelle chorée acanthocytose parce que quand on regarde les globules rouges sur une lame, il y a des globules rouges qui sont déformés avec des petites spicules comme des étoiles, et on appelle ça des acanthocytes. Tại sao chúng ta gọi hồng cầu gai? Bởi khi mà chúng ta xem cái lam ấy thì hồng cầu không được tròn nữa mà nó hình như hình sao, hoặc là có những cái nhọn nó ra hồng cầu gai.
Et on peut faire le diagnostic génétique en étudiant le gène de la choréine. Và cái gen của nó chúng ta có thể làm chuẩn đoán di truyền nó tìm cái gen choréine. Vous voyez, là, il tire la langue, hein, il a toujours des mouvements à l'envers. Voilà, donc le pécan, je vous en ai parlé hier. Pécan có rất xem rồi. Et ça, c'est, si ça marche, c'est une patiente qui a une maladie qu'on appelle l'ataxie avec apraxie oculomotrice, AOA1, et qui est une ataxie récessive qui est très fréquente au Japon, par exemple. Et elle a des mouvements dystoniques et choréiques qui ont en fait révélé sa maladie. Et finalement, Vậy các điều này là nó hay rất là nhằm ở Japon gọi là các điều mà sử dụng sẽ apraxie qua là apraxie avec ataxie avec apraxie oculomotrice. Tức là các điều với cả mất thực dụng vận nhãn. Và trong cái bệnh nhân trẻ này, em bé gái này thì là cái bú giật nó đã bị đầu tiên của bệnh này. Donc c'est l'ataxie avec apraxie oculomotrice de type 1 ou 2, ou l'ataxie télangiectasie qui est une autre ataxie. Et on peut les évoquer parce que dans certaines, il y a une augmentation d'alpha-photoprotéines. Et sur l'IRM, on va voir une atrophie cérébelleuse. Donc s'il y a des mouvements choréiques, une augmentation de l'alpha-photoprotéine et à l'IRM une atrophie cérébelleuse comme ça, il faut rechercher plutôt dans le groupe des ataxies récessives. Các bạn thấy rằng là khi mà chúng ta có bệnh nhân mà nó là bệnh bú giật này, mà chúng ta lại có cái tăng alpha-photoprotein và trên độ tử phải có cái teo tiểu não, chúng ta nên xếp vào cái nhóm mà nó thất điều để tìm ra nguyên nhân di truyền. Je sais pas si c'est clair. Có rõ không các bạn? Non. Có rõ không? Giải thích thế có rõ không? Tại vì nó nhiều quá thôi chứ còn c'est parce qu'il y a beaucoup. Et alors il y a aussi des causes génétiques de transmission liée à l'X. Alors ça c'est beaucoup plus rare, hein. Moi j'en ai quasiment jamais vu. Le syndrome de Leishman et le syndrome de MacLeod, hein, qui sont des maladies génétiques rares. Donc devant une chorée, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut regarder à quel âge ça a commencé, l'âge de début. Est-ce qu'il y a des antécédents familiaux de maladies neurologiques de Corée? Thế thì trước một trường hợp bú giật thì chúng ta phải nghĩ tới gì, tức là tuổi khởi phát tiền sử gia đình. Est-ce qu'il y a une exposition médicamenteuse qui pourrait expliquer? Toujours voir si c'est début aigu, alors on va chercher une cause acquise, ou chronique, on va plutôt chercher une cause génétique. Thế thì cái kiểu khởi phát của nó thì là rất quan trọng. Nếu mà cấp ấy, thì bạn nghĩ đến cái nguyên nhân nó phải là mãn thì hướng tới nguyên nhân di truyền. Et est-ce qu'il y a des signes neurologiques associés, des signes de maladie systémique, pour un lupus par exemple, une altération de l'état général, pour un syndrome paranéoplasique par exemple. Và kèm đi tìm ra dấu hiệu thần kinh đi kèm với các dấu hiệu bệnh hệ thống không thì đến lupus hoặc là suy suốt thể trạng chung thì đến cái nguyên nhân cận ung thư. Et on peut faire alors une IRM cérébrale et si on doit faire un bilan biologique, donc une glycémie, un bilan hépatique, un ionogramme. Pour une hyperglycémie, une hypoglycémie, une insuffisance hépatique. Đấy thì cái về chúng ta làm của từ rồi các xét nghiệm sinh học thì các bạn thấy là đề trên bảng. Une TSH ultrasensible pour chercher une hyperthyroïdie. Không quên hormone kiểm soát. Des anticorps antinucléaires, antiphospholipides pour un lupus.
kháng thể kháng nhân kháng antiphospholipide để tìm lupus. Donc, j'ai pas mis les anticorps antirécepteurs NMDA, mais bon, il faut les faire aussi. Kháng thể kháng NMDA các bạn ghi thêm vào. Les causes infectieuses, le VIH, les anticorps anti-streptomycine, ça c'est pour la chondrodocitaname. HIV và acilo là tìm cái kháng thể kháng liên cầu đấy. Et puis le QI de la celluloplasmine, éventuellement, la recherche d'acanthocytes, et le reste c'est des choses les alpha-photoprotéines, et le reste c'est des choses beaucoup plus rares. Xét nghiệm đồng này rồi là hormone rồi là hồng cầu gai và alpha protein, còn những cái khác thì nó hiếm. Et puis, si on n'a pas de cause, que c'est de début aigu ou subaigu, il faut toujours penser à une encéphalopathie infectieuse ou auto-immune, et l'électroencéphalogramme ou la ponction ovaire peuvent évidemment parfois permettre d'aboutir au diagnostic. Và không tìm thấy nguyên nhân nào nữa thì chúng ta phải cẩn thận nguyên nhân nhiễm trùng nó ẩn, nó khó điều trị, làm điện ấn độ và sự mất thủy. Voilà. Chúng ta hết cái phần bố giảng